Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn về cái cách mà sử dụng chức năng Add Polygon trong Google Earth, gọi là dịch ra tiếng Việt là thêm đa giác. Đây, các bạn chỉ cần nhấp nó vào trong cái Add Polygon này. Sau đó chúng ta vẽ lên một vùng. Đó. Đúng không? Tương tự như thế này. Thì ở đây chúng ta đã có được một vùng trên Google Earth. Thì để sửa cái thông số này, ta ấn vào tương tự như nó property, ta có thể đổi tên nó thành đổi tên này. Sau đó ta có thể đổi màu sắc cho nó này. Ví dụ ở đây mình đổi sang màu tím hay màu xanh ra trời này. Đấy, nó thành như này. Và cái opacity thì là cái độ đậm nhạt của cái màu sắc đấy thì cũng không có gì cả. Cái line này, cái area này chính là cái diện tích của nó, còn cái line này chính là cái màu sắc của cái hình mà cái đường viền bên ngoài. Đó, khi mình thay đổi màu sắc thì nó cũng sẽ thay đổi màu sắc theo. Tiếp theo có cái hay của nó là chính là cái chế độ này. Đây nó tính diện tích km vuông cho chúng ta luôn, đúng không? Chúng ta đây là diện tích về vấn đề về số học của toán học. Còn ở đây mình lựa chọn chức năng Add Poly đi. Đây là cái chức năng cuối cùng đây này. Sau đó mình kéo nó lên. Ở đây ví dụ như mình kéo nó lên tầm khoảng 45 mét thôi. Rồi. Còn để hiện một cái hình khối lên thì mình nhấp nó vào đây, attention vào đây. Thì khi đấy thì toàn bộ cái tòa nhà này nó sẽ thành một cái hình khối 3D ở trên Google Earth. Ngoài ra thì mình có thể đây mình có một chức năng của nó nữa là mình đổi màu sắc nó đi. Mình chọn chức năng outline. Thì nó giống như cái nhà này, nó giống như là ấy thôi. Thì giống như những cái đường gióng mà ta lập lên cho cái nhà này thôi. Đó. Khá là hay. Chào các bạn. Ở đây nếu bây giờ mình vẽ hai cái diện tích trên Google Earth nó trùng nhau như thế này, đúng không? Mà mình bây giờ là mình muốn cái màu sắc, cái phần mà nó phủ lên ấy, mình ưu tiên cái diện tích nào thì mình làm như sau. Mình chỉ cần nhấp vào chuột phải, mình chọn property, mình chọn vào cái draw layer này. Ở đây do cái màu xanh nó đang cao hơn, tức là đang mặc định là cái màu xanh nó đang cao hơn, thì cái màu xanh lá cây này nó sẽ phủ lên cái màu xanh ra trời. Thì ở đây hai cái đều là bây giờ mình cho hai bạn xem hai cái diện tích nó đều có cái chỉ số draw layer nó đều bằng 0 hết. Ở đây chỉ số này cũng sẽ là bằng 0. Thì vậy mà ta chỉ cần tăng cái chỉ số này lên. Đó, mình tăng cái số 1 lên phát thì lập tức là cái hình xanh ra trời ấy, nó sẽ lấn áp cái màu xanh lá cây. Ví dụ như đây mình cho lên thành 5, đúng không? Thì cái draw order của cái diện tích nào lớn hơn thì cái màu sắc của bên đấy sẽ thắng. Ví dụ đây mình đang đặt là số 5, đúng không? Mình đặt cái màu xanh ra trời là số 5. Vì vậy mà nếu mà muốn cái màu xanh này nó về lại bình thường kia thì ví dụ số 3 nó vẫn chưa được, đúng không? Số 3 vẫn chưa được thì mình phải cho lên số 6. Đó, mình cho lên số 6 thì cái diện tích tranh chấp thì cái màu xanh lá cây nó sẽ thắng cái màu xanh da trời này. Thì tóm lại là